Trời ơi. Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì ngày hôm nay sẽ là một video chế xe nha các bạn. Và nếu như các bạn có theo dõi kênh của mình thì ở những cái video gần đây mình chỉ dùng những cái linh kiện đắt tiền rồi khó kiếm để thực hiện đó các bạn. Thành thử ra là có nhiều bạn mới nhắn cho mình bảo là kêu mình sử dụng những cái linh kiện rẻ tiền với lại dễ tìm hơn để làm clip, để cho anh em cũng có thể dễ làm theo với các bạn. Và để đáp lại cái tâm tư tình cảm của anh em thì hôm nay mình sẽ thử chế một cái xe chạy siêu tốc độ luôn bằng những cái linh kiện siêu dễ tìm như thế này. Đấy. Và cũng để thử là test xem cái động cơ này nếu như gắn vào xe thì nó chạy có nhanh không đó các bạn. Đấy, hôm bữa mình gắn vào cái Tàu Thái á, chạy khá là ok, 19110 với cái motor 180 luôn. Tiếp theo chúng ta sẽ cần một bộ cầu trước sau như thế này. Các bạn có thể tháo ra từ những cái xe đồ chơi cũ á các bạn. Ở đây thì mình có một cái bộ hộp số sau rất là ngon luôn, có vi-sai luôn á các bạn. Đây là cái phần cầu trước bình thường thôi. Một con relay 3V nha các bạn. Đây nó để nè các bạn, 3V DC nè. Một bộ tay và mạch điều khiển của xe đồ chơi. Đấy, thì anh em nhìn anh em cũng biết đây là cái mạch đồ cổ rồi, rất là gườm gà luôn. Nhưng mà được cái những cái loại này xài rất là bền luôn các bạn. Một cục pin 2S 450 mAh. Chúng ta dùng những cục pin nhỏ như thế này để giảm cái khối lượng, để đạt được cái tốc độ tối ưu nhất nha các bạn. Ok, và bây giờ mời các bạn cùng theo dõi để xem là mình sẽ chế cái xe gì nha. Ở đây thì mình sẽ dùng một cái tấm nhựa PVC như thế này để làm phần khung gầm nha, để chúng ta liên kết những cái bộ phận lại với nhau. Bây giờ mình sẽ vẽ rồi cắt cái phần khung gầm nha các bạn. Và đây các bạn, mình đã làm được cái phần khung gầm cho cái xe này rồi, rất là dễ luôn. Tiếp theo mình sẽ thay cái motor 3V siêu cấp VIP Pro này vào trong cái hộp số này nha. Ôi rồi ôi, đây các bạn, thì mình vừa gắn cái motor 3V siêu cấp VIP Pro vào trong cái hộp số này nè. Đấy, xoay rất là mượt luôn. Bởi vì cái motor này mình độ ổ bi ở trước sau á, rất là trơn tru. Rồi, ok. Tiếp theo mình sẽ liên kết ba cái này lại với nhau nha. Và đây các bạn, rất là dễ luôn. Chúng ta chỉ việc dán như vậy là xong luôn. Cái xe này mình làm nó không có phuộc gì hết. Mình nghĩ là chạy nó rất là sóc. Cho nên là mình sẽ dùng những cái xốp như thế này, mình làm cái lớp cho nó nha. Và đây các bạn, đấy, rất là đơn giản luôn. Như vậy là chúng ta đã làm được cái phần kit xe luôn rồi các bạn. Tiếp theo sau đây, mình sẽ lắp đồ điện vào trong cái con xe này. Pin này các bạn, mạch và relay. Và đến cái đoạn mà chúng ta lắp mạch vào thì nó hơi phức tạp ở cái phần đấu nối relay thôi các bạn. Chứ nó không có khó gì hết, các bạn theo dõi là có thể làm được nha. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đấu relay nha. Thì thường là chúng ta sẽ đấu cái phần relay vào trong cái kênh chạy tới chạy lùi với các bạn.
Các bạn có thể xác định được hai cái dây motor đó bằng cái cách là khi mà chúng ta tháo ra, chúng ta sẽ thấy là hai sợi dây đó sẽ đấu về cái cầu sau của cái xe. Nhưng nếu mà cái mạch của các bạn bị đứt dây hoặc là cái mạch nó không có hàng dây luôn á, thì để xác định cái dây đó chúng ta sẽ xem nè. Như các bạn thấy là có chữ BM và FM, thì cái cặp dây này chính là cái dây của cái motor của cái cầu sau các bạn, kênh chạy tới chạy lui á. Còn LM với cái chữ RM này các bạn, viết tắt của chữ left right á, là của cái kênh quẹo tới, quẹo trái quẹo phải, nó sẽ là hai dây này. LR là quẹo trái quẹo phải. Còn về phần nguồn cấp cho mạch thì ở đây mình sẽ chỉ với các bạn cách phân biệt luôn. V cộng chính là dương, còn V trừ tức là âm. Hoặc là ở trên một số cái mạch khác nó sẽ để là VCC và GND, thì GND chính là trừ, còn VCC chính là cộng. Đấy, còn ANT chính là cái phần mà chúng ta sẽ đấu anten. Đơn giản vậy thôi các bạn. Ok, bây giờ mình sẽ đấu vào relay. Thì mình sẽ đấu cái cặp dây BF, tức nghĩa là cái kênh chạy tới chạy lui các bạn, vào hai cái chốt này của relay. Và mình mới hàn cái cặp dây BF vào trong hai cái chốt của relay rồi. Các bạn có thể hàn cái sợi xanh dương qua đây, xanh lá qua đây, sao cũng được hết các bạn, miễn sao là nấu vào hai cái chốt này. Ở bước này thì mình sẽ hàn cái dây cho motor nha các bạn. Ok, sau khi mà đấu được hai cái dây motor, tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách kết nối những cái bộ phận này lại với nhau. Kết nối relay, motor, pin, rồi từ mạch tới pin. Nói chung là cũng dễ thôi các bạn. Các bạn chịu khó theo dõi kỹ xíu là sẽ biết làm nha. Đây các bạn, tiếp theo chúng ta sẽ đấu một dây motor vào trong cái chấu này. Bên đây này các bạn. Các bạn thấy ở đây nó sẽ không có cái nét liền như giống ở bên này, thì chúng ta sẽ đấu cái cực bên đây nha. Ở đây có một cái chân giữa thì chúng ta sẽ hàn thêm một sợi dây vào đây nha. Sau khi mà hàn xong thì các bạn sẽ thấy ở đây là một sợi, rồi từ motor ra nó sẽ còn trống một sợi. Và hai cái sợi dây này chúng ta sẽ đấu trực tiếp vào pin nha các bạn. Mình sẽ hàn hai sợi này vào trong một cái jack pin như thế này để mình cắm vào pin. Và đây các bạn, như vậy là chúng ta hoàn thành khoảng được 95% luôn rồi. Hàn dây như vậy là xong rồi các bạn. Đây là sợi dây nguồn của mạch, thì mình đã đấu vào trong một cái jack như thế này để chúng ta có thể ghim một cục pin 2S nha. Còn hai sợi trong đây chính là phần dây của kênh lái, mình đã đấu vào trong cái motor lái ở phía trước luôn rồi. Bây giờ mình sẽ chỉ các bạn cách đấu pin nha. Ở đây là một cục pin 2S, thì trên cục pin này nó sẽ có hai cái jack. Đây, cái sợi jack bự này chính là cái jack tổng nè các bạn. Còn cái jack này chính là cái jack mà chúng ta sẽ lấy nguồn để cung cấp cho mạch. Bây giờ mình sẽ ghim vào cho các bạn xem. Đây, cái jack mà chúng ta ghim với relay, với motor, chúng ta sẽ ghim trực tiếp vào pin. Ở bên trái chính là cái jack nguồn của mạch, còn ở bên phải chính là cái jack pin. Các bạn ghim vào đúng màu là được. Đây, cộng theo cộng, trừ theo trừ. Đấy bạn. Đấy, như vậy là chúng ta có thể lấy nguồn 3.7V từ cái cục pin 2S để nuôi cái mạch. Nếu như mà chúng ta ghim chung với cái jack bự này thì cái mạch chúng ta sẽ xì khói luôn nha, sẽ bị cháy. Sau khi mà đã ghim pin vào thì cơ bản cái xe của chúng ta đã chạy được rồi các bạn. Đây mình sẽ thử với các bạn xem. Đấy, quẹo nè, còn chạy tới chạy lui nè. Do là ở đây mình chỉ dùng một relay nên cho dù bấm tới bấm lùi thì nó cũng chạy có một hướng thôi các bạn, chính là chạy tới á. Rất là mạnh luôn. Ok, bây giờ mình sẽ làm cho nó gọn lại, với lại làm cái phần cánh gió các bạn, rồi sau đó có thể đem đi test liền nha. Ok các bạn, và đây, đấy, qua những bước rất là đơn giản luôn, chúng ta đã có một cái xe như thế này. Đấy, thì mình làm cái phần cánh gió này nhìn cho nó đẹp hơn nha. Bây giờ thì mình sẽ đem cái xe này đi test và đo tốc độ cho các bạn xem, để coi nó chạy được bao nhiêu km/h nha. Ok, bây giờ mình sẽ đi luôn.
Ok, và đây các bạn, mình đang có mặt tại đại lộ vòng cung nè, ở chỗ nóc hầm Thủ Thiêm á. Đấy, thì mình đã gắn cái cục đo GPS lên rồi. Hình như là mình làm cái bề ngang bánh nó hơi nhỏ, cho nên là mình gắn hai cái muỗng này vô để cho nó giữ thăng bằng lại nha. Bây giờ mình sẽ đo để xem cái xe này nó chạy được bao nhiêu km/h nha. Không biết là nó chạy có nhanh không nữa. Đây các bạn, mới kéo cái được 23 km/h. Nó tông cái nó tông một cái nó xức với cái này cả trơn luôn. Để mình gáp lại rồi mình thử thêm mấy khác nữa nha. Đấy, 0 km/h. Bây giờ mình sẽ test thêm một lần nữa nha. 1, 2, 3. Ôi trời ơi. Để coi coi nó được bao nhiêu km/h các bạn. Lần này được 27 luôn nè các bạn. Nice. Bây giờ mình sẽ làm một chuyện hết sức là liều luôn nha các bạn. Okay. Là mình sẽ đấu hai cục pin 2S này thành một cục 4S luôn, để coi mình coi nó chạy như thế nào nha. Đây các bạn, mình mới đấu hai cục này thành một cục 4S luôn nè. Đấy, giờ mình lắp vào xe để mình test cho các bạn xem nha. Đây, mình mới gắn hai cục pin với cái đầu đo lên chân này. Bây giờ là chạy 4S luôn nha. Ui là trời, bây giờ mình sẽ test luôn nha các bạn. Đây, để đây. Bây giờ mình sẽ coi cái cục 4S nó chạy như thế nào nha. Đấy, 1, 2, 3. Trời ơi. Thì tưởng thế nào các bạn ơi. Gắn cái cục 4S vô, giờ cái nó sức dây nó chập nó cháy tùm lum hết trơn. Đấy. Thì nhìn chung là cái xe này mình thấy là nó chạy phải được 30 mấy á các bạn. Tại vì hồi nãy nếu như chúng ta tháo cái cục này ra thì nó cũng tăng lên khá đáng kể á. Hồi nãy chạy được nhiêu ta, 27. Ok, cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này của mình. Nhớ ấn nút like và đăng ký để ủng hộ cho mình nha. Đấy, lần sau mình sẽ chế cái chiếc không chở than luôn chứ chế bằng mấy cái motor này nó dởm quá các bạn ơi. Chạy không được có bao nhiêu hết, chủ yếu là cũng vui. Ok, bây giờ mình sẽ kết thúc video đây. Bye bye các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.